Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì ngày hôm nay mình có nhận được một cuộc gọi từ một người anh cùng đam mê Simpson tại Sài Gòn. Thì anh ấy là ở bên quận 6 nha các bạn. Thì anh là đang gặp cái vấn đề với lại chiếc xe Simpson của anh ấy. Thì anh cũng mời mình sang chơi cũng như là sẵn dịp thì để cùng anh ấy tìm hiểu xem cái vấn đề trên xe anh ấy là nó như thế nào. Thì anh cũng có nói sơ qua với mình là hiện tại đang gặp vấn đề về bình xăng con, hay anh em miền ngoài người ta hay gọi là bộ chế hòa khí đó các bạn. Đây là một cái vấn đề muôn thuở đối với cái dòng xe Simpson này. Chuyện không của riêng ai. Ok, thì bây giờ là hôm nay cũng cuối tuần thì sẵn dịp mình cũng sang để thăm anh cũng như là xem cái tình trạng xe của anh ấy như thế nào ha. Thì anh em chơi xe Simpson cùng với nhau thì đôi khi cũng nên hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau trong những cái tình huống như thế này, trong cái khả năng của mình thôi các bạn, để cùng giúp nhau nuôi dưỡng cái đam mê. Chứ còn xe mà nó cứ bị ho bị bệnh hoài á, dễ nản lắm các bạn. Thì mình là ở bên Bình Tân, mình qua bên quận 6 thì cũng gần. Buổi trưa thì đường nó vắng, nhưng mà có điều là trưa hè ở Sài Gòn thì nó oi bức lắm các bạn. Nhưng mà chạy Simpson thì cứ phải nói là tuyệt vời. Cứ lên xe là thấy phấn khích rồi. Thì người anh này thì là chưa có xuất hiện trên kênh Simpson Sài Gòn của mình lần nào cả, nhưng mà anh cũng đã có giao lưu với các anh em trong hội Simpson Sài Gòn cũng vài lần rồi. Vậy thì anh ấy là ai? Thì mời các bạn ta cùng xem nhé. Ok, quẹo vào đây là gần tới rồi nè các bạn. Rồi, tới rồi. Hello anh. Sáng vô lậu xe anh luôn. Ok. Rồi, đây anh Bo nha các bạn. Xe nó bị sao vậy anh? Nay hôm qua chơi anh gì coi mà nó canteen nó không có hả? Ok. Anh. Dạ ok, để em xem nó bị gì. Anh thử đạp nó thử nó sao anh? Trong kho. Đúng rồi, không rồi. Anh thử đạp lại giùm em với. Nó dặn sát luôn rồi mà sao nó không ăn thua vậy ta? Đúng rồi, nó không cầm được nha. Đó. Thấy. Đó.
Ok. Em coi lại để em xem thử. Nếu mình nghĩ con vít này có vấn đề quá các bạn. Trẻ tài cao lao đao xe cổ. hay đấy. Con ốc chỉnh ga là nó bị nó bị gãy cái đuôi ở đây nè anh, cho nên là nó không đẩy được cái trái ga ở trên lên. Hiền chi. Thì anh Boy có còn cái bình xăng nào khác không anh? Anh cũng có thủ của mình. Ok đúng rồi, anh em mình chơi xe cổ luôn ha. Dạ đúng rồi, thôi sẵn mình thay luôn chứ cái bình này nó cũng lâu lắm rồi. Ok. Bị gãy ha. Dạ nó gãy, bởi vậy nó mình anh em mình chỉnh nó đâu có ăn thua gì vô cái trái ga ở trong đâu. Dạ. Ok. Thôi vậy bây giờ anh em mình để thay đi. Thì đây là bình xăng con mà anh Bo anh dự phòng nữa bạn. Anh mua cũng lâu rồi mà hôm nay mới có dịp sử dụng. Thì chúng ta cũng nên là thủ một bình trong trường hợp khẩn cấp như thế này. Đó. Thì này là bình 16N111, bình trái ga to Trung Quốc. Chứ không phải là BVF. Nhưng mà tay thầu thì quan trọng gì đâu mà. Giờ là miễn sao là lắp vào nè, canh chỉnh chạy mượt mà dễ nổ là được. Cha, sao mà cái cao su cổ hút này ổng chấp vá tùm lum thế này. May mà mình có mang theo. Thôi để tặng ổng cái đi. Anh Bo, em tặng anh cái cao su khác. Có gì đâu. Thôi em để em tháo ra. Ok, trước khi lắp thì để mình mở ra cho bạn mình xem qua cái bình xăng con 16N111 Trung Quốc này, hay là các anh em ở ngoài Bắc người ta hay gọi là chế tàu đó. Thì cái bình này thì nó cũng rẻ thôi, 5 xị quay đầu. Trong cái trái ga thì nó cũng giống bình BVF trái ga to, giúp cho mình là lên ga nó bốc hơn. Còn đây là cây kim của nó nè các bạn. Thì là cũng giống như bình BVF, thì người ta đã set up sẵn ở vị trí giữa, tức là vị trí số 3, từ trên điểm xuống hoặc là từ dưới điểm lên. Thì tùy khi chúng ta lắp vào thì có thể là canh chỉnh theo cái sự phù hợp với chiếc Simpson của chúng ta. Thì nói chung nhìn chung thì cũng cứng cáp, lò xo cũng dày dặn. Ok, đây các bạn, thì đây là con vít mà để chịu vào trong trái ga để chỉnh ga anti là nhanh chậm nè. Đó thì con vít cũ trên bình xăng cũ á, nó bị gãy rồi, cho nên lúc nãy mình chỉnh nó đâu có tác dụng gì đâu. Ok, vẫn như mọi lần thôi. Giờ mình sẽ set up sẵn các vít, rồi sau đó là bắt đầu chơi trò chơi may rủi thôi. Rồi, ok nè, giờ để anh bỏ anh test nè. Đó, sau một hồi mới thài đâu không biết sao. Đó. Ok, vô.
luôn. Bồ hay bô xì bo. Tuyệt vời. Ok anh chạy thử vòng đi anh. Khói thơm ghê. Cái dây da nó bị kẹt anh ơi. Dây ga nó vẫn bị kẹt anh à. Ok không anh? Rất cần. Ok. Quá êm luôn rồi. Dạ. Nhẹ nhiều. Dạ đúng rồi, đó anh thấy nè, cái máy nó rung nữa. Dạ. Vậy là đúng rồi. Ok anh, sau khi test thử anh thấy ok không? Ok em trai, cảm ơn em. Rồi, cảm ơn anh. Cảm ơn em trai nhiều lắm. Có gì đâu, anh em thì hỗ trợ lẫn nhau thôi mà, có đâu. Anh cũng khó khăn với cái thằng Nguyễn này. Ok các bạn, thì mọi thứ đã hoàn tất. Thì trong quá trình vận hành thì anh Bo cần chỉnh thêm cái gì thì anh ấy sẽ chỉnh thêm. Thì anh ấy cũng có chia sẻ với mình một cái cuốn bí kíp sửa xe Simpson đã được dịch ra thành tiếng Việt rồi nha các bạn. Với lại tặng thêm một cái lọc xăng để mình thay cho lọc xăng xe mình. Thì rất cảm ơn anh Bo luôn. Rồi, thì mình cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh của mình. Chúc các bạn xem kênh nhiều niềm vui. Bye.